chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Học Vlog và mình là Văn Học Lazada. Trước mình có làm video về mở hộp một cái lô mấy cái món ở trên Shopee ấy. Thì mình nhớ mình có một con camera là camera mini Q7. Xem qua wifi xuyên net mua lâu rồi, từ mấy năm trước rồi. Hôm nay thì mình sẽ sửa nó nhá. Tại vì đây con camera Q7 đây, lần trước mua về thì mở ra là để lâu quá, thành ra cái con cam này pin nó bị phồng nên là không sử dụng được. Hôm nay thì mình thử xem mà có khắc phục được cái lỗi pin phồng hay không nhá. Đây một chút thông tin về cái MQ7 này, mình giới thiệu lại cho anh em thôi. Đây là cái con camera version từ mấy năm trước rồi. Bây giờ thì nó ra nhiều loại camera tối tân hơn, hiện đại hơn, nét hơn, pin trâu hơn. Cái này là mình mua từ 2000 xem nào. Cái mã vận đơn này là năm 2018 rồi sao anh 17. Mua lâu rồi anh em ạ. Mua xong để trong kho, mãi lúc mà đi dọn kho thì mình thấy mới làm mở hộp, mua nhiều quá cứ chất thành núi. Rồi, đây là tổng quan bên ngoài của em nó. Như vậy con này sẽ hỗ trợ Wi-Fi, Android, iOS, hỗ trợ peer-to-peer và hỗ trợ quay đêm. Nó là camera Wi-Fi. Đây, bên trong em nó đây. Đây chính là em camera Live Vision peer-to-peer HD. Nó chỉ bé xíu này thôi anh em này. Đó. Mà nó bị phồng lên rồi, không dùng được. Đó. Bật cũng không lên. Để lâu quá rồi, pin nó chai nó bị phồng ấy, tí mình sẽ phải bung cái này ra. Phụ kiện đi kèm thì mình cũng giới thiệu qua lại một chút cho anh em. Chúng ta sẽ có là một chiếc USB đọc thẻ nhớ, cái này là khuyến mại đi kèm. Một cái đốc, cái này có thể treo vào tường. Đây, có ai có vít này mình có thể treo vào tường này. Đó. Cái này là cái gá của nó, mình cũng chưa biết cái cắn cái này như nào. Chúng ta sẽ có một cái gá như này. Phụ kiện đi kèm chúng ta sẽ có một cái cáp micro USB, một cái đốc đây, cái này để có thể kẹp vào áo này, đây đính camera vào đây, đó chắc là đính như này, và chúng ta sẽ có một cái dây đeo hết rồi, cổng dây dẫn sử dụng một cục đó. Rồi mình sẽ đi vào chi tiết em này. Con này thì nó sẽ có những cái mắt này để hỗ trợ quay đêm nha anh em, mắt hồng ngoại, hỗ trợ Live Vision quay đêm, Wi-Fi peer to peer là quay điểm. Rồi bật thì không lên, trước mình cũng không thử được anh em ạ, nó không lên thì sao mà thử được. Đó, bây giờ sẽ bung thử ra nhá. Đây có cái móc này để cho anh em có thể cài vào cái cổ áo này. Đây cái này thì nó đã phồng lên rồi, bây giờ mình sẽ bung hẳn ra xem bên trong như nào nhá. Đây tem bảo hành này, cũng TBS cái gì bây giờ hết bảo hành mua lố rồi anh em ạ. Cái này thì mình cũng không biết tháo cái gì luôn. À nó có một con ốc ở đây anh em này, có một con ốc nhỏ xíu ở đây, còn nó có ốc ở đây tháo được. Có một con ốc này. Đó, ui ôi anh em thấy không, cái pin của nó này nó đã phồng lên như là chửa rồi. Ủa. Đấy, pin này đây, hai cực của nó đây anh em. Con này thì mình không nhìn thấy thông số của viên pin này. Ở đây có một miếng dán gì ấy. Của nó đây, pin đây anh em. Cái bo sạc của pin này. Cái pin này của nó thì phải dùng cái pin nhỏ như này. Đó. Bây giờ thì cách sửa thì đơn giản thôi. Theo mình thấy thì chúng ta chỉ cần có thể là anh em bóc lấy cái mạch sạc này, và chúng ta sẽ hàn vào cái cực của cái cell 18650. Rồi mình sẽ bóc cả cái cực này nhá, tại vì nó đi kèm nó có cái mạch ở đây này, thì phải bóc cả cái này ra. Giờ mình sẽ rạch cái phần với cả pin của con này nhá.
nó có cái băng dính ở đây này. Đấy, mạch sạc của nó bé xíu rồi thôi, hai cực của nó đây này. Đấy. Cái này thì anh em có thể tận dụng cái pin của điện thoại, tại vì thông số con này thì đây mình xem nào, chúng ta xem thông số pin của con này nhé. Pin là 5V nhưng mà đây thì nó chỉ ghi tản tiếng tàu thôi. Mình sẽ lấy hai cái cực này. Đó. Để mình thử cho xem sử dụng cái cam này sử dụng như nào đã. Cắt lấy hai cái này. Mình sẽ cắt cực này. Chúng ta sẽ cắt nút cực này nữa. Pin này phồng vứt đi rồi anh em, không dùng được. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ có hai cực này. Bây giờ mình sẽ hàn thử vào một cái cell 18650 nhé. Rồi, mình sẽ hàn vào một cái cell 18650 như này. Đây mình có một cái cell 18650 hàn sẵn rồi. Đây, chúng ta sẽ đấu thử hai cái cực này. Vào đây xem thế nào. Hàn thử nhé các bạn. Rồi, cái đầu tiên hàn được rồi. Mình thấy cháy luôn cực rồi anh em ạ. Nó cháy luôn cái cực này. Tình hình là mạch sạc con này không ổn rồi anh em ạ. Đây anh em thế này, bò nó cháy đét két lẹt rồi. Nhiều khả năng mình sẽ câu thẳng một cái cell này vào đây anh em ạ. Nữa. Két lẹt rồi. Cái lẹt rồi anh em ạ.
Được rồi anh em ạ, nối phát lên đèn luôn này. Rồi, lên đèn rồi đấy. Tắt này. Đó, sáng đèn rồi. Dùng như nào thì anh cũng đang chưa biết anh em ạ. Nhưng mà mình cảm nhận nó khá là nóng anh em ạ. Nếu được biết thì cái pin này thì nó là 3,7V. Mà nếu chúng ta sử dụng cái viên cell 18650 này, nó sẽ rơi vào tầm 4,7V. Nó sẽ khá là nặng, đây là chip của nó sẽ khá là nóng. Thế nên mình mục đích mình thử thôi. Chúng ta sẽ thử lại một phát nữa nhé. Mình xem kết nối được con này không. Đây, nó sẽ hiện đèn ở đây anh em. Bây giờ mình thử kết nối con này xem như nào nhé.